Hello mọi người, lại gặp mọi người trong vlog mới. Và hôm nay mình có một chuyến đi chơi đến Dubai nên mọi người cùng đi với mình nhé. Let's go. Nay mình có chuyến bay đêm từ Sài Gòn sang Dubai. Và chuyến của mình hôm nay là rất đông luôn. Nên nếu được mọi người nên tới sớm, có mặt trước ở sân bay 3 tiếng để làm thủ tục nhé. Và hôm đó mình đi là rất đông, nên là mình làm thủ tục check in và đến lúc khi lên máy bay mới được ngồi nghỉ ngơi một chút, chứ là đứng xếp hàng đợi rất là lâu luôn. Nay thì mình bay cùng máy bay Boeing 777-300ER. Mình thấy nội thất của máy bay này tương đối khá là cũ rồi á. Đây là menu ăn khuya ở trên chuyến bay này. Hôm nay sẽ có món chính là bò và gà, nhưng mà hôm nay mình chọn món bò. Và này là bò hầm ăn cùng với khoai tây nghiền. Món chính hôm nay rất ngon luôn. Còn món khai vị và tráng miệng thì mình không hợp khẩu vị lắm. Sau khi ăn no xong thì mình chợp mắt một lúc. Sau khi mình ngủ được một lúc thì tiếp viên gọi dậy mình ăn sáng. Hôm nay sáng ăn bánh mì bò rất là ngon luôn á mọi người. Nhập cảnh xong thì mình đến quầy để nhận xe mình thuê luôn. Và đây là chiếc xe của mình thuê lần này cho chuyến đi 5 ngày ở Dubai. Và lúc mọi người nhận xe thì nên check kỹ một vòng xe trước và nhớ quay video lại để làm bằng chứng. Mình nhận xe xong rồi thì mình về khách sạn để check in, sau đó nghỉ ngơi. Khách sạn của mình cách sân bay đâu đó khoảng 40 km và đi đâu đó khoảng 30 phút thôi mọi người. Khách sạn lần này mình ở có tên là The Frost Collection và cách trung tâm khoảng 30 km. Và bây giờ mình sẽ room tour phòng cho mọi người cùng xem nhé. Mời mọi người vào. Đây, ở phòng này khá là rộng luôn á mọi người. Có một cái giường king siêu to luôn á. Và ở đây thì điều hòa được bật 24/24 luôn á mọi người. Mình để ý là phòng mình không có cái đèn trên trần siêu to để chiếu sáng, chỉ có các đèn nhỏ bật ở xung quanh và phòng tắm thôi. Còn đây là view từ phòng mình nhìn xuống, và mình chọn option ở trên tầng cao để kiểu như là nó thoáng hơn á mọi người. Đây, phòng tắm khá là sạch sẽ và đầy đủ đồ dùng. Mình để ý khách sạn này thì nước vòi ở đây là nước lạnh, là nước siêu lạnh luôn. Mình không biết là nước lạnh ở đây đã làm lạnh hay chưa, nhưng nó lạnh như đá luôn á mọi người. Còn nước ấm thì nó sẽ nóng. Sau khi nghỉ ngơi thì mình xuống khách sạn ăn sáng luôn. Và đồ ăn sáng ở đây khá là ít món. Hello mọi người, sau một đêm bay dài 7 tiếng và bây giờ mình đã có một chút thời gian nghỉ ngơi. Và sau khi từ sân bay về thì mình chạy thẳng về khách sạn và mình check in sớm luôn. Và mình nghỉ ngơi một chút, sau đó mình xuống ăn sáng và bây giờ mình đang mặc trên một bộ đồ để lát nữa mình đi tham quan bảo tàng tương lai như mọi người với mình nhé. Và một tips của mình đi thì cho đỡ mệt thì vì là mình bay chuyến đêm và mình tới đây sáng sớm, và thường khách sạn ở đây thì sẽ check in vào lúc 3 giờ chiều, nên là mình đã đặt dư ra một hôm và mình tới và mình sẽ mail trước với khách sạn là mình sẽ nhận phòng trễ vào ngày đó, vì là mình có chuyến bay sớm sáng nên mình đã book dư ra một ngày đó. Chứ mọi người nếu mà tới đây rồi mới nhận phòng hoặc xin nhận phòng sớm thường sẽ bị charge thêm phí, mình nghĩ đâu đó khoảng 50%, hoặc là sẽ nếu có phòng thì mình mới được vô luôn, còn không thì là không có thì đành phải ngồi đợi ở ngoài khá là mệt mỏi. Và lúc ở trên máy bay ấy thì có lúc ngủ được lại có lúc không ngủ được, nên tốt nhất là đặt dư ra một hôm và sau đó tới khách sạn check in luôn và đi ngủ thôi, và lấy lại năng lượng để chiều đi chơi tiếp. Đây là outfit look. Và chiều nay mình sẽ đi tham quan bảo tàng tương lai và mình đi Dubai Mall và mình đã đặt vé trước rồi. Thôi mình cùng đi thôi. Let's go.
Mình đang trên đường đi đến Bảo tàng Tương Lai và đây là chiếc xe hồi sáng mình thuê đây mọi người. À, đó, cũng ok vì đợt này thì mình tính tự thuê xe riêng đi để chạy cho nó tiện, vì ở bên Dubai nó rất là nắng và nóng nên không thể nào đi bộ mà đi metro được, nên mình thuê một chiếc xe nhỏ nhỏ để có thể tiện chạy và thích đi đâu thì đi theo mình muốn thôi. Đó, thì lần này mình thuê ở bên Sitte, mọi người có thể tham khảo ha, vì bên này thấy nhiều mẫu xe và mình thấy xe này khá là ổn, phù hợp đi với chỉ có 2 người thôi chứ mình không có đi đông. Đó, hay mọi người thấy đẹp không? Đường ở bên này thì đa phần sẽ là đi cao tốc khá là nhiều, và ở đây chạy 140 km/h ở mọi người. Nếu mọi người có ý định thuê xe thì nên lưu ý các vấn đề này. Và ở bên này xe thì cũng có rất là nhiều lane khác nhau nên là dễ đi nhầm lắm. Và đây mình đang đi ngang qua Dubai Mall. Đây mọi người có thấy siêu to khổng lồ không? Dubai Mall này thì nó sẽ có cả hai bên đường luôn. Ở trong bảo tàng Tương Lai thì sẽ có chỗ đậu xe luôn, và ở đậu xe chỗ này là siêu rộng luôn á mọi người. Vé tham quan thì mình đã đặt trước rồi, đến đây thì mình sẽ tới máy này để lấy vé thôi, và mỗi người sẽ có một cái vòng tay như thế này. Trời ơi, mình đứng ở đây mà mình thấy cái bảo tàng siêu to khổng lồ luôn á. Đầu tiên thì mình sẽ đi tham quan từ tầng cao nhất rồi đến xuống tầng thấp nhất. Hiện tại thì mình đang ở tầng 5. Kiểu như mình ở tầng 5 này thì mình sẽ được kiểu bay vào xuyên không, và mình ở năm 2071 để xem tương lai 50 năm tới như thế nào ở vũ trụ. Welcome everyone. You are now standing on the deck of Space Station Home. 600 kilometers. Yes, pictures and videos as you like, where you can show back to your friends is Earth. One of humanity's greatest achievements. للمحطة وظائف متعددة، أهمها أنها مركز القيادة المشهور على نظام الطاقة تألف الحزام من ألواح شمسية تدور حول القمر. Network of deflectors, satellites. The deflectors redirect laser beams towards satellites that orbit the Earth. For those who are done with their applications, our drop will be straight ahead to continue the journey. For those who just started, scan your response, come closer and keep your eyes on the camera. Now, space. So this is the recruitment center. We have a different positions for you. Scan your response. Remember to smile, and then once you're ready, click on light. Very happy. Of flying taxis very shortly during your journey at chapter 4 tomorrow today. Exactly. This corner of the Amazon, it will collapse in the year 2040. And here at the Hill Institute, we're using this digital. She's like dynamite when she cries alone at night. She got everything she needs, so beautiful but mean. Everything in life is so uncomfortable. A silent symphony no one can hear. Something broke inside her a long time ago, and she's not supposed to be alone.
Very good. Enjoying the dance? Giờ mình đang trên đường đi sang Dubai Mall và ở đây khá là gần với bảo tàng tương lai luôn. Trung tâm thương mại này phải gọi là siêu to khổng lồ luôn đó mọi người. Ở trong này có cả sân trượt băng, rồi có cả aquarium và có cả Chinatown nữa. Ở đây cũng có trà sữa Khoi Thế nữa nhé mọi người. Và mình vì quá thèm trà sữa nên mình phải đi tìm trà sữa để mình uống đó mọi người. Phía sau lưng mình là tòa tháp Burj Khalifa đó mọi người. Siêu to, siêu cao luôn á. Đây thì mình đang đi dạo một chút ở phía ngoài của trung tâm thương mại. Vì lúc này nóng khoảng 42 độ nên mình đứng chút thôi. Mình vào lại trong điều hòa chứ mình không có chịu được nóng ở đây á. Vì nó rất nóng luôn. Tối nay thì mình ăn ở một nhà hàng Pakistan. Nhà hàng này ăn rất ngon nha mọi người. Và khẩu phần ăn ở đây rất to. Và mình ăn không hết thì mình để lại. Nhưng mà nhân viên thì lại nghĩ đồ ăn mình ăn cảm thấy nó không ngon. Nhưng thật sự mình ăn rất là ngon. Và món này kiểu như là bò băm ăn với bánh mì á mọi người, ngon lắm. Sáng nay thì mình dậy sớm và tranh thủ ăn nhanh một chút rồi để mình đi sang Abu Dhabi chơi. Lịch trình sáng nay của mình thì sẽ ghé sang Abu Dhabi để đi tham quan nhà thờ Hồi giáo ở bên đó. Và mình sẽ đi từ Dubai, từ khách sạn của mình sang tới nhà thờ Hồi giáo thì mất đâu đó tầm khoảng 1 tiếng rưỡi cho 118 km. Phía xa kia là nhà thờ Hồi giáo đó mọi người. Và đường đi vào ở đây siêu rộng luôn. Và ở đây cũng có chỗ đậu xe dưới hầm nữa mọi người. Nên đậu xe dưới hầm cho xe đỡ nắng nhé. Mọi người nhớ đọc kỹ về phần trang phục khi đi nhà thờ Hồi giáo này nhé. Đối với nữ thì phải mang khăn và che hết phần tóc đi của mình. Và áo quần cũng phải che hết người và không được lộ phần da thịt luôn. Nếu mọi người có đi nhà thờ này thì mọi người nên lưu ý kỹ về thời gian mở cửa. Vào ngày thứ Sáu thì nhà thờ sẽ đóng cửa từ 12 giờ đến 3 giờ chiều vì ở đây sẽ làm lễ và sẽ không đón khách tham quan vào. Tham quan nhà thờ xong thì mình về lại khách sạn nghỉ ngơi một chút. Và buổi chiều thì mình đi ăn ở một nhà hàng bán đồ Thổ Nhĩ Kỳ rất là ngon luôn đó mọi người. Nay mình gọi 2 món và có bánh mì này, ở trên là phủ phô mai, ở dưới là thịt bò băm, ăn rất là ngon luôn, ăn như pizza đó mọi người. Món còn lại của mình sẽ là thịt bò băm với cà chua, vị ăn như ở Việt Nam luôn và sẽ ăn kèm cùng với bánh mì. Mình ăn xong thì mình sẽ ghé vào trung tâm chơi một chút. Nay mình sẽ đi Old Dubai. Mình tới Old
Dubai rồi nè mọi người. Nhìn xung quanh rất là cổ luôn. Và đường ở đây khá là nhỏ và tương đối kẹt xe nữa. Thì mình đi ở đây vòng một hồi rồi mình mới tìm được chỗ đậu xe mọi người. Sáng nay thì lịch trình của mình sẽ đi du thuyền và mình tranh thủ ăn sáng nhanh một chút rồi mình ra bến du thuyền. Ở đây thì mình sẽ đậu xe ở phía ngoài, ở khu vực parking có trả phí thanh toán bằng app. Và sau đó mình sẽ đi bộ băng xuyên qua tòa nhà để đến với bến cảng, chỗ mình đi du thuyền. Từ chỗ đậu xe đi vào đến bến cảng thì khá là xa, nên nếu được thì mọi người nên đến sớm từ 20 đến 30 phút để vào check-in. Và ở đây cũng có phòng chờ, có điều hòa rất là mát nữa. Giờ mình sẽ đi du thuyền. Let's go. I'm a shy deer in the headlights. She's coming over and I'm just standing there like it's like a riptide on the inside. Keep it together, man, you could drown in those blue eyes. She said, hey you, isn't it funny how we always seem to meet at every place in town? Yeah, I must be lucky. I reply, you can't take me high. Maybe I just wanna see ya. I go anywhere. Hello mọi người, mình đang ở trên du thuyền nè. Sáng nay thì mình đi du thuyền ở Marina Bay. Đây, cho mọi người cùng xem outfit hôm nay của mình. Đây, hôm nay mình đi du thuyền ở đây là khoảng 2 tiếng. Đây, mọi người cùng đi với mình nhé. Let's go. Nào, cùng mình đi xem du thuyền nhé. Đây, đây sẽ có một cái bàn lớn trước. Đó, đây là tầng dưới của du thuyền nha. Ngoài này bàn không phải. Đây, có một cái sofa siêu rộng. Bên này có cái tivi nữa mọi người. Có cái tivi siêu to. Rồi, ok, đi ra ngoài. Đi ra ngoài với mình. Ở phía đuôi du thuyền đúng không? Phía đuôi. Anh này nó nắng dữ luôn. Hôm nay chắc đâu đó khoảng 40 độ mọi người.
thanh toán phí đậu xe qua app nhé. Vì ở khu vực này mình không có thấy máy bán vé nên bắt buộc phải thanh toán qua app. Đi du thuyền xong thì mình sẽ ghé sang Marina Mall để dạo một vòng vì hai địa điểm này ở gần nhau. Đây là view ở khu food court ở Marina Mall nhé mọi người. Vì mình quá thèm trà sữa nên ở đây gần như ngày nào mình mỗi ngày 1 ly. Chiều thì mình đi dạo thành phố một vòng, ngắm khách sạn 6 sao và bãi biển ở bên này. Tối nay thì mình sẽ đi ăn gà rán. Gà rán này khá là nổi tiếng ở bên Mỹ. Quán decor rất là đẹp luôn. Và ở đây nhân viên rất là dễ thương và nhiệt tình. Gà ở đây thì sẽ ăn với nước sốt riêng. Ở đây không có tương ớt và gà ngon lắm. Đây là buổi sáng cuối mình chơi ở Dubai. Và mình tranh thủ ăn sáng nhanh một chút để đi tham quan Atlantis nữa. Ở Atlantis rất là rộng và mình sẽ đi vào một khu đậu xe riêng và sau đó mình sẽ đi bus vào chỗ chung với mọi người. Thường mọi người sẽ đi tới đây, sẽ đi qua mall, sau đó mọi người sẽ đi chơi công viên nước. Nhưng hôm nay mình tới đây để mình đi tham quan aquarium. Đây chỗ này thì là quầy bán souvenir của Thủy Cung. Đợt này mình đi hơi xu một chút thì Thủy Cung đang đóng cửa để sửa lại nên là hôm nay mình không thể tham quan Thủy Cung được, chỉ đi dạo vòng vòng ở khu Atlantis rồi về thôi. Buổi chiều thì mình đi sang Mall of Emirates để chơi và dạo một vòng ở trong này. Trung tâm thương mại này cũng rất là lớn và có khu trượt tuyết ở trong nhà nữa. Mình thì đi tham quan một số cửa hàng ở đây và có một số cửa hàng thì mình không có tiện quay. Tối nay thì mình sẽ ăn ở nhà hàng gần khách sạn. Quán ăn này rất là ngon luôn á mọi người. Quán bán rất là nhiều món và mình thì ăn gà nướng kiểu Ấn Độ rất là thơm luôn. Hello mọi người, và mình vừa mới đi chơi về và mình đang có một chút thời gian rảnh và mình sẽ ngồi đây share với mọi người một số kinh nghiệm, trải nghiệm cá nhân của mình khi đi du lịch tự túc ở Dubai nhé. Let's go. Đây, mình vừa đi chơi về, còn tóc nó khá là đẹp cho mọi người cùng coi nha. Đó. Giờ coi nhanh một xíu tóc mình nha. Đây, do tại nay mình buộc tóc, bới tóc cả ngày nên là nó khi mà tháo ra nó xoăn xoăn vậy đẹp nha mọi người. Cái này mình không có uống tóc hết đâu, nhưng mình chỉ bối tóc cả ngày nên là nó vậy thôi. Yeah. Bây giờ mình sẽ cùng bắt đầu share các tip du lịch tự túc của mình đợt này nhé. Đầu tiên là về vấn đề xin visa, là hiện tại visa ở Dubai khá là dễ đối với người Việt và visa của mình thì mình tự làm luôn. Và thứ nhất, visa của Dubai thì hiện tại đối với công nhân Việt Nam thì mình không cần chứng minh công việc và chứng minh tài chính. Và visa của mình thì mình bắt buộc phải mua vé máy bay của khứ hồi của Emirates và sau đó mình sẽ apply visa thông qua
website của Emirates ở phần quản lý đặt chỗ. Và vì vấn đề này khá là nặng tiền là bắt buộc mình phải mua full vé máy bay luôn rồi, cả cho chuyến đi khứ hồi và cộng thêm tiền visa nữa sẽ là mình thanh toán luôn, và đâu đó khoảng 2 ngày là sẽ có visa gửi về email của mình rồi. Và thủ tục điền đơn visa thì cũng khá là dễ và nó cũng không quá mất thời gian, nó chỉ cần hộ chiếu và vé máy bay đã mua khứ hồi rồi thôi. Đó, khá là dễ. Đây, mọi người đi Dubai có thể cân nhắc nhé. Và tiếp theo thì sẽ đến là vấn đề thời tiết và nên đi thời điểm nào ở Dubai. Mọi người biết là Dubai là ở sa mạc nên khá là nóng và rất nóng, và mọi người thật sự phải qua ở đây vào thời cao điểm nóng hoặc mọi người sẽ cảm nhận được cái nóng ở đây, chứ mình ở Việt Nam mình không có quá cảm nhận được cái nóng ở Việt Nam. Vì trước thì mình cũng ở Huế là nó cũng có một thời gian hè rất là nóng, nhưng mà thật sự qua bên Dubai nó nóng gấp rất nhiều lần. Và vì đây vừa nóng vừa hanh vừa khô, nó rất là khô và nó rát da. Mặc dù đợt này trời nóng mà mình đã chọn phương án là mình thuê xe tự lái cho nó tiện. Thứ nhất cho nó đỡ nắng phải đi bộ ngoài trời quá nhiều, nhưng ngồi trên xe hơi không thôi thì nắng ở phía mình ngồi phía trước nên nó tạt vào mặt mình, nó khá là rát, nên bắt buộc mình ở trên xe hơi thì mình vẫn phải bật điều hòa full và mình đeo khẩu trang, mình mặc áo chống nắng full giáp nên để chống nắng, chứ còn không rất là nóng. Vì đợt này thì mình đi vào dịp cuối tháng 8 đầu tháng 9 nên Dubai thì vẫn còn rất là nóng, vẫn ở trong mùa nóng nên là không thể tránh khỏi được là quá nóng, nên bắt buộc thì mình sẽ phải che chắn kỹ nhất có thể. Và một điều đặc biệt ở mùa nóng Dubai thì mình đi chỉ ở ngoài trời một chút thôi, khoảng 5 phút 10 phút tùy vào nóng hôm nào như thế nào. Và hôm qua thì mình đi Abu Dhabi thì mình vào cái thánh đường Hồi giáo vào lúc 12 giờ trưa, và mình đứng đó mình chụp hình, mình mới chụp vài tấm thôi, máy mình đã báo quá nhiệt độ, máy mình rất là nóng hổi nên là máy nó tắt nguồn luôn. Và một lúc sau thì nó tự bật lên lại khi nhiệt độ đã ổn định, thì nó cũng là cảnh báo vì ở đây rất là nóng nên mọi người cẩn thận về vấn đề điện thoại và chụp hình. Vì máy mình quay chụp nhiều nên là nó nóng và nó cũng xỉu điện thoại mất mấy lần rồi. Đó là nóng ở Dubai. Đó. Và các hoạt động ngoài trời thì mùa này thì mình nghĩ nên khuyến khích này ít đi ra ngoài trời một chút, thì chủ yếu ở trong những trung tâm thương mại hoặc ở mọi nơi đều có điều hòa, còn ở ngoài trời thì rất nóng, đứng một chút thôi là mồ hôi chảy, nước chảy rất là nhiều và rất là nóng luôn. Đó nên mọi người cân nhắc đi mùa nóng này nhé, và đi về chắc sẽ thành như con mực máy nắng luôn thì không biết nữa nha. Tiếp theo thì sẽ đến với vấn đề di chuyển, và lần này mình thuê xe của bên hãng Sixt thì mình có thể để đây cho mọi người tham khảo ha. Thì mình đặt qua booking của Jeep, mình đặt ở trên jeep.com là mình đặt bên hãng xe T, và mọi người sẽ lựa những dòng xe mọi người muốn đi như thế nào đó. Thì mình đi 2 người thôi nên mình chọn chiếc xe nhỏ vừa tầm để đi thôi. Đó, kiểu vậy để thứ nhất là mình sẽ chọn xe nên để ý kỹ là xe đó cho chạy tối đa bao nhiêu km một ngày, và có thể chạy được sang những tiểu vương quốc Ả Rập nhỏ khác hay không. Giống như mình có đi sang Abu Dhabi thì xe của mình ok, nó có đáp ứng với điều đó, nó chạy sang Abu Dhabi được và không có giới hạn số km. Đó là xe mình đi. Xe mình lựa thì mình chọn xe Trung Quốc, và nó sẽ có một cái nhược điểm đó là máy không có Google Maps, và mình cũng không biết kết nối sao với cái xe luôn. Và ở trên xe nó sẽ cài sẵn những địa điểm với là nhạc của Ả Rập bên này, nên là mình không có nghe được, mình chỉ gắn điện thoại và xem Google Maps trực tiếp từ điện thoại thôi. Đó là vấn đề thuê xe. Và ở bên này thuê xe mọi người nên để ý kỹ và đọc, lúc mà mình đọc thuê xe ở trên chi tiết ở trên jeep.com thì xe mình đặt ở Terminal 1, và lúc tới thì mình sẽ bay đến và đáp ở Terminal 3 là ga quốc tế.
Thì đó là tức là mình phải di chuyển từ Terminal 3 sang Terminal 1. Thì mình sẽ đi trong sân bay, mình đi tàu điện sang Terminal 1 để lấy xe. Ở Terminal 3 cũng có quầy của City, nhưng mọi người đặt xe ở quầy T3 thì mới lấy được ở T3, còn không thì phải tự di chuyển sang T1 nếu xe mọi người đặt ở T1. Còn nếu mọi người tới T3 mà muốn nhận xe luôn thì cũng phải qua T1 để lấy, hoặc sẽ đổi sang một cái option khác, xe ở T3 có sẵn để mọi người lấy. Thường xe ở T3 thì những xe cao cấp hơn một chút, mình nghĩ vậy. Và lúc đó mình nghĩ tới T3 thì lấy ở đây cho nó tiện, cho nó nhanh, đỡ phải qua T1. Nhưng thật sự ở T3, những xe ở T3 chỉ có ở T3 thôi, còn những xe T1 là nó chỉ ở T1. Và mình đã ở quầy City ở T3 tới đo khoảng 30 phút. Và sau đó thì mình phải di chuyển sang T1 để lấy xe và làm lại thủ tục ở T1, và sau đó mới đi lấy xe được. Đó, lấy xe xong thì mình chạy về khách sạn nghỉ ngơi thôi. Và một điều đặc biệt ở Dubai thì không có xe máy chạy quá nhiều, chỉ có xe của các anh shipper chạy ở bên này thôi. Và đường rất nhiều lane và xe toàn là xe hơi, và ở bên này chạy khá là nhanh nha mọi người. Đó, và đường rất là vòng vèo, kiểu như là đường có nhiều lane khác nhau ấy. Mình đi nếu mà không phản ứng kịp nó sẽ bị rối, sẽ đi vòng vòng, sẽ đi sai nhầm chỗ, nó sẽ thêm một thời gian để vòng lại cái đường đó, là thêm nếu mà đi nhầm suốt. Thì vấn đề thuê xe thì lúc mọi người thuê xe nên đọc kỹ các option ở trên app đã bao gồm tiền bảo hiểm hay chưa, hay như thế nào đó, và các tiền phí cầu đường sẽ thanh toán như thế nào lúc mà mình đi sang Abu Dhabi hoặc hay như thế nào đó, rồi sẽ trừ sau hay trừ trước gì đó. Và bên này lúc mình nhận xe là sẽ full xăng, và lúc mình trả xe cũng phải trả full xăng cho bên đó, là như vậy. Và nhớ check kỹ những bảo hiểm và điều khoản khi thuê xe. Và thuê xe bên này mình cũng sẽ phải cọc và trả qua thẻ tín dụng nha mọi người. Đó là về vấn đề thuê xe. Và tiếp theo sẽ đến vấn đề đậu xe. Thì bên này sẽ cộng thêm các tiền xăng như là tiền đậu xe nữa. Bên này đậu xe đâu đó, mình thường đậu xe đâu đó khoảng 15 đồng đó ở bên này. Và có những khu vực là đậu xe thanh toán, mình tự thanh toán nha. Thì ở cái đây mình sẽ để hình đại diện, ở đây sẽ có khu chữ P màu xanh nước biển và có chữ parking ở đó. Thì thường những cái biển màu xanh như vậy thì mình sẽ tải app, mình sẽ để tên app ở bên này ở đây nha. Và mình tải app về, mình tự thanh toán QR code ở xe mình, biển số xe cộng với cái chữ B này sẽ có số bao nhiêu đó, là mình đang ở cái bát nào đó, và mình ấn vào mình thanh toán tiền cho cái vị trí đậu xe của mình đó. Thường là trả theo giờ, mấy giờ đó. Và có những chỗ nhà dân thì đậu xe miễn phí, nhưng mà mọi người nên lưu ý những chỗ mà có chữ parking mà phải trả phí thì nên trả phí. Và nếu không trả phí hoặc quên thì mình sẽ bị phạt từ đâu đó khoảng 150 đến 200 dirham. Theo mình nhớ là vậy đó nha. Tiếp theo thì đến vấn đề khách sạn. Và lần này thì mình ở khá là xa trung tâm, vì thứ nhất là do mình có tự lái xe, mình thuê xe chạy nên là mình ok với việc chuyện ở xa. Nhưng mà nếu được thì mọi người nên ở trung tâm cho nó gần, đi chơi cũng tiện cũng được. Và mình ở đây thì mình thấy khá ok, vì mọi dịch vụ ở đây đều rất nice, nó tốt. Và cái phòng của mình nữa thì mọi thứ đều ok. Một cái là tủ đôi lúc có mùi mốc một chút, một phía bên cánh tủ thôi. Còn phòng tắm thì lúc mọi người xả nước ra thì mới xả nước thì sẽ có hôi chút mùi cống, và sau đó thì nó sẽ hết. Đó, nó chỉ vậy thôi, điểm trừ là vậy thôi, chứ khách sạn này quá nice, mình thấy rất là tốt. Và ở đây thì có một cái khu đậu xe riêng, và nhân viên sẽ đi đậu xe và gửi xe cho mình mỗi ngày luôn. Và mình chỉ cần đậu trước khách sạn thôi và đưa thẻ xe cho người ta sẽ tự đi đậu, và người ta sẽ gửi mình lại một cái thẻ đậu xe đó. Và sau đó khi nào mình xuống là mình gửi lại người ta, thì sẽ có người
đưa xe đến tận trước khách sạn cho bạn để mình đi đó. Thế mình thấy khá là tiện, và cái này là free luôn nha mọi người đó. Tiếp đến thì vấn đề ăn sáng ở khách sạn thì mình thấy ăn sáng đây cũng được, ý là nó không phải quá tệ, nhưng mà ý là nó ăn cũng được, không phải là quá ngon, vì khách sạn ở đây thì đồ ăn khá là ít món, và mình thấy mỗi ngày thì đồ ăn không có thay đổi nhiều, và kiểu ăn cũng được thôi, kiểu vậy đó, là nó như vậy. Và khách sạn này đều ok, quá ok. Next 2 comment mọi người nếu mọi người muốn ở xa giống mình nhé. Đó thì chủ yếu lần này mình đi Dubai chơi thì mình đi khám phá kiểu này kia thôi, chứ cũng không có gì nhiều. Và đợt này thì mình đi trúng dịp rất là nắng, nên là mình đứng ở ngoài trời mình chụp hình chút là mình nóng hết, mặt mình đỏ hết, vì da mình khá là nhạy cảm, ở dưới nắng là nó sẽ đỏ bừng lên, nên mình phải vô hạ nhiệt. Mà với cái điện thoại mình cũng không cho phép nữa, đứng ngoài chút là điện thoại nó sập. Theo đến thì sẽ là vấn đề ăn uống ở Dubai. Thì đối với mình thì mình một người khá là dễ ăn, mà mình không biết là mình dễ ăn hay không, vì mình sẽ ăn được những món chuẩn vị của những nước này nước kia, nó kiểu như vậy. Và ở gần khách sạn thì mình tìm được một quán đồ ăn Pakistan khá là ngon, rất là ngon nha mọi người. Mà ở quán đó thì nó phần ăn hơi to, nên là mình ăn không hết, người ta sẽ nghĩ mình ăn không có ngon kiểu như vậy, nhưng thực ra mình ăn rất là ngon, và mình dư khá là nhiều đồ ăn mà mình không thể mang về được khách sạn, vì không ở khách sạn thì không có đồ quay lại lò vi sóng ấy đó, nó cũng khá là bất tiện, nên là thôi để lại cũng được, chứ cũng không có mang về được, cũng không có ăn lại được đó, kiểu như vậy. Và đây mình cũng thưởng thức được vài quán ngon đó, thì mình đã được đi ăn bánh mì Thổ Nhĩ Kỳ, không, đó là món của Thổ Nhĩ Kỳ, nó món gì mình cũng không có nhớ, nhưng mà nhớ không lầm nó quán ăn của Thổ Nhĩ Kỳ, nó khá là ngon. Và ăn gà rán này cũng ngon nhá, mình thấy đồ ăn ở bên này ngon, chẳng qua mọi người có biết lựa quán để ăn hay không nhé. Đây thì tiếp theo trong một lịch trình mình thì sẽ có đi Abu Dhabi, và mình đi nhà thờ Hồi giáo. Đó thì trước khi mọi người đi, mọi người nhớ đặt lịch ở trên website của nhà thờ Hồi giáo của Abu Dhabi đó nha. Và mình tham quan ở đó thì sẽ free, nhưng bắt buộc phải đặt trước online, là mình sẽ tới vào khoảng mấy giờ đó để đi. Và trong đó mọi người nếu mà đi vào trúng mùa hè thì nó rất nóng, mọi người nhớ mang dù và mang đồ chống nắng thật kỹ nhé, chứ nó rất là nóng. Và mọi người để ý một chút về vấn đề trang phục, là nữ phải trùm kín từ hết trên xuống dưới, không được mặc áo xuyên hoặc là áo mỏng. Giống như mình mang áo sơ mi trắng, nhưng mà đối với bên đó thì nó vẫn là mỏng, và chân bắt buộc là váy dài tới tận xuống mắt cá chân luôn. Hoặc vì váy mình nó có 2 lớp, nhưng mà gần dưới mắt cá chân thì nó mỏng hơn một chút, nên lúc đó mình cũng không được vào. Và bắt buộc mình phải mặc một cái áo chống nắng ở ngoài để cho nó dày lên và không thấy xuyên thấu nữa. Và mình phải mang cái tất màu đen để mình mới được đi vào, thì che cái phần chân ở dưới đó là mình được đi vào, chứ còn không thì cũng không được đi vào. Thì tại lúc đầu mình cũng không nghĩ là mình đã mặc kín hết rồi, nhưng mà đối với bên đó thì nó vẫn là trong suốt và vẫn có thể nhìn thấy được, nên cũng phải tuân thủ quy định ở bên đó thì mình mới vào được. Đó là về ở Abu Dhabi. Và cái ngày mình đi Abu Dhabi rất nắng và rất nóng, đi về rất mệt. Từ khách sạn của mình đi sang đó thì đâu đó tầm khoảng 1 tiếng 15 phút đó. Mình đi xong thì mình về lại trung tâm Dubai chơi luôn, ý là về lại khách sạn để nghỉ ngơi, chứ mình không có chơi ở Abu Dhabi vào ngày hôm đó. Và mình đậu xe ở nhà thờ Hồi giáo thì ở đó sẽ có hầm để mọi người đi vào, để đậu xuống hầm luôn. Nó khá là tiện và nó không phải là quá nắng để mình đi ở bộ ở ngoài trời để mà nó cháy nắng hết nửa người, nó kiểu như vậy. Và trong đó cũng có khu shopping mall nó to và có những đồ ăn nữa. Và ở Dubai, ở đâu trung tâm thương mại ở đâu cũng có điều hòa everywhere, chỉ có ngoài đường rất nóng. Và mình đi ra ngoài đường giữa thời tiết nóng và ở trong trung tâm thương mại, chênh lệch nhiệt độ điều hòa nó khá là cao, nên là mũi mình hơi sụt xịt một chút
đó, nó hơi bị say nắng một chút đó mọi người. Đó, mọi người phải qua bên này, phải trải nghiệm cái nắng ở bên này thì mới cảm nhận được nó nóng như thế nào. Đó, thì lúc trước mình cũng không nghĩ là nó nóng như vậy, cũng có thể mình gọi là hơi xem thường cái nóng ở Dubai một chút, nhưng mọi người sẽ qua đây trải nghiệm cái nóng đi là mọi người sẽ biết nó nóng như thế nào. Đó, thì mấy ngày rồi nó cháy nắng. Còn mình có mua một cái quạt mini cầm tay, đó, cái đó nó cũng mát nhưng nó không có tác dụng nếu ở ngoài trời ở Dubai nha. Nó cực kỳ nóng, ý là mình sẽ bật quạt lên, cái hơi nóng nó sẽ tạt luôn vào mặt mình thấy không có mát, trừ khi mình ở đâu nó nóng ở ngoài trời xong rồi đi vào điều hòa liền mà vẫn chưa mát thì bật cái quạt lên, nó đâu đó khoảng 5 đến 10 phút là mình mát toàn thân rồi, là ok, bắt đầu là thấy lạnh rồi đó. Đó, nó chỉ có vậy thôi, nó rất nóng. Nếu được thì mọi người nên đi thời gian cuối năm, thì đâu đó tầm khoảng từ tháng 10 đến tháng 12, mình nhớ không lầm là lúc đó thời tiết Dubai khá là mát mẻ, đôi lúc là có thể là lạnh luôn á. Vì đợt này thì mình rảnh nên là mình đi vào cuối tháng 8, đầu tháng 9. Và đợt đầu năm vừa rồi thì mình bận, khá là bận nên là mình không có đi du lịch được, và giờ mình mới đi được. Và vì mình cố gắng để kịp tốt nghiệp sớm, nên là bây giờ mình đã tốt nghiệp xong rồi, mình ra trường rồi, nên là mình mới đi Dubai chuyến này. Đó, và mong mọi người sẽ ủng hộ mình tiếp trong những vlog khác và trong những chuyến đi khác nữa. Đây là một số tips và kinh nghiệm cho chuyến đi lời Dubai lần này của mình. Thì Dubai nói chung là cũng khá dễ đi, và có những điều mọi người nên lưu ý trước trước khi đi qua Dubai. Vì Dubai cũng là những nước Trung Đông và nước Hồi giáo, nên mọi người cũng phải tuân thủ một số quy định, giống như là không được ăn mặc hở hang ở nơi công cộng, và không được kiểu như thể hiện tình cảm với người yêu hay gì, với chồng hay như thế nào ở nơi công cộng luôn. Nên cẩn thận về những điều đó, kiểu vậy. Và mọi người đến những nơi tôn nghiêm giống như nhà thờ thì hoặc là thánh đường, nên đọc kỹ các quy định ở đó nha. Ok. Nay thì mình tranh thủ dậy sớm và để đi trả xe, và sau đó ra sân bay để làm thủ tục check-in để bay về lại Sài Gòn. Ở Dubai thì làm thủ tục xuất nhập cảnh khá là nhanh, đâu đó mất khoảng từ 15 đến 20 phút thôi, nên mọi người có thể không cần đến quá sớm. Nhưng vì mình phải đi trả xe nữa nên mình phải đi sớm trước 3 tiếng. Và sau đó mình cũng có dư ra một chút thời gian để đi khám phá sân bay và mua một ít quà về Việt Nam nữa. Chỗ cửa ra tàu bay của mình, chỗ khu này thì khá là ít gian hàng, mà đây là số món đồ mình đã mua được về làm quà. Có sô-cô-la Dubai và trà là khá là nổi tiếng ở bên này. Đây là menu trưa trên chuyến bay này của mình. Trưa nay thì mình sẽ ăn cơm bò. Cơm bò trưa nay rất là ngon, và món khai vị của mình thì ăn salad cùng với cheese rất là ngon luôn đó mọi người. Và mình cũng ăn kèm bánh mì bơ với cheese này cực kỳ ngon luôn. Nếu mọi người biết loại cheese của Emirates xài là loại cheese của hãng nào thì cho mình biết với nhé. Bữa xế của mình thì có bánh mì của Thổ Nhĩ Kỳ, và bánh mì này ăn cũng được, không có hợp khẩu vị với mình lắm. Mấy miếng đầu thì ăn khá là ngon, nhưng đến miếng thứ 3, thứ 4 sẽ rất là ngấy rồi. Sau hơn 7 tiếng bay thì mình đã về đến với Sài Gòn rồi. Và cảm ơn mọi người đã xem hết vlog này của mình, và hẹn gặp lại mọi người trong những vlog khác nhé. Bye bye.